nhớ rõ cho nên sẽ cái tên là cha bây giờ mà theo chùa rong xia này sau đó thì cha tin nhung thắc lắc cộng đó cho cú đợt này qua sẽ tăng gia hai tàu hậu mong số TV network bây giờ point đầu đợt bây lúc ra Fresno San California tuần chẳng tới chơi mấy cả rong xia qua châu này sau đó thắc lắc chậu đó cho cú bây thà sa mong luôn năng sẽ cái lòng nụ nọ vậy nụ chữ sang của cú cha tàu bây giờ khó chữ sang tua hai chân đợt lúc năng sẽ cái lòng rộng nọ cú vậy rồi rồi lòng lo hành chỗ này cho cú từ trẻ cho bé trong mong sư ta rồi thống địa tê luôn đang cho kẻ lòng vì giờ một tụ cam mò giờ này cũng cho khó chịu sáng tuổi bé tuổi thản gì cho ít bia cũng mà lên cho nên bọn chị cũng cho khó chịu sáng mà nào ấy cũng rong xia này cho nhau cái đấy cái gì trẻ nhá là tê tê chờ là chùa tê chờ chùa Australia một rồi tê chờ Hoa Kỳ này tàu san tới tua sòn tới tua này chẳng thì là sao cả tàu lừa cho mong luôn đang cho kẻ lòngไอ้กูรงเชียเตียเป้เชื่อก็เราชินจีโตนู่นนอเตียลูกเป้ลินติวนู่นตีนังเกาชงอ้อผ่านนังเกาเลยอีจงเนี่ยสิ่งที่เราจะพูดอย่างมาเที่ยวชัวตีเปลี่ยซื้อจงเลยอินใจหมดซื้อไปตื่นตาไปลุลีนัดโจชงอ้อผ่านนังเกาไอ้ชงนอกูยัยชงหมดเกณฑ์สาวเชียนดาวยาวีหมดตุกามอหล่อหมดจุดชัวตัวไปจะเกี่ยวนั่งตื้อเชียไปซื้อรถสอเตนอจื้อเตเชอตาหนอลุนเตนอเฉลิมหมดเกณฑ์เซซังไอ้เรื่องเด็กกูจะในเทปเชื่อมันจีจะควรชื่อสังกัวก็แล้วแค่ละตัวขั้นตอนนี้ไอ้ตานเดินเลยมราชีกูมาจะแล้วเทปแต่ก็ละเดี๋ยวนี้เชื่อชิจตาจะตัวกันมาโรนอจากการจงบ้านเป็นตัวถ่ายเชื่อถ่ายก่อนนี่เจ้าหนึ่งชายแต่สิถ่ายก็เป็นเชื่อชิตาเต้าให้จะเกี่ยชิตีไทยชิไปจัวซื้อเป็นมันจีนักเรื่องเกี่ยตาโอเค我จะแต่งยอดจงจะเนี่ยจะสิเราอย่าไปจงเร่จงรอมองสิได้ยอดทั้งปลากันตัวเนาะกูอยากด็อกเตอร์เกียร์ช่วงกูตัวติดลูกกงหอ Fresno Center ตัวน้องนอไปยาตัวมั่วรู้จังจังถัดนั่นเองเจ้าเชียเดี๋ยวนี้ยอมละมุกงเราไปน้องนอ Just a brief introduction. Hi, I'm Dr. Dylan. I'm one of the resident physicians at UCSF Fresno, and I'm currently working with the Fresno County Public Health Department. And I'm glad to be here. Anh nhớ rằng nó cũng là Dr. Vân Thọ. Cú giờ này từ tu mong theo cú yêu thích chẳng lo tôi lo thích chẳng nó cần ở Mika cú phải specialty family medicine để thằng này sẽ là cú làm nông bếp chỉ đặt ra từ cam mò từ novel coronavirus nó nè một chiều ít chỗ này cái này cha chấp nhận mà theo chùa trở lại này bỏ cú mà ra cú chơi tôi cha khoa chữ sang tua xử lý một lần Dr. Nghĩa Song Dr. Dylan tuần đại department health tua Dr. Vạn Lăng Thọ giờ có cả cho Dr. nó sẽ là tuần đại pe sẽ là sĩ thả vì bây giờ này chỉ có tiếng anh cha bây nó tên là tê chữ chờ tu chẳng sự đầu đời nó bây nào tê YouTube sau đó tu thả lý cha là mua hay sao tu cá mò nó này cho này cho chỉ một trong lần đầu tu tao son tới tua hay đầu của tiền này cũng một cái sự sinh trai vì họ tự chỉ bảo lý cha giờ lần đầu có thể là hai đầu tàu Fresno Center và giờ bỏ ra giờ tu cho lúc còn học ta cả thằng đã cũng chơi cho doctor tu bây sĩ côngตัวไทยเราลุยจ้าสาพูดตรงนี้สิ่งที่นั่งจ้าเสนอไอ้จ้าสาไปถามมันในตื้นนอเราเดี๋ยวจ้องเรื่องดาวตูสิริเตชนะในตื้นนอไปตูpresident เลยไปตูเนี่ยนะนอชื่อตัวการเราเตชนะ president Donald Trump เราตื้อยังตาฐานนี่ยังนอไปจะเนี่ยจะสั่งเนี่ยรู้สั่งเนี่ยตูเนี่ยนะ governor ตื้อตัวฐานเนี่ยรู้รอตูเมเยอร์เราเพิ่งตัวฐานเลยเอ็มมันกูจะด็อกเตอร์ตัวฐานเลยอยากจะว่าเขาเลยใกล้สิตัวตัวกันมอเนาะไอ้กูสาเตียเป้ตัวมาถ่ายเช่เฉลยเขาจะมาถ่ายลิจาไอ้ยันลินเดอร์นะเจ้ากูว่าที่เจ้าเช่แต่เนี่ยทีมเจ้าทีมลองดูกูในเจ้าเนี่ยแต่ว่าต่อเจ้ในฮันดาชิจะขี้ตอนนี้แต่กูตีแต่เธอจะขี้นั่นละก็ขี้มันเอาไปขี้ตะกี้ยี่โมงเช้าจ้าละHmong TV เลยจังแต่ก็จ่อยเราจงสีเทียไอ้กูว่าที่เจ้าเช่แต่เนี่ยทีปอนเจเราลองไปเฉลยdo các trong lịch sử của thằng này ít trong này chỉ cái tiếng trà luôn đang chắc cái lòng chỉ phải lòng lên nó ru còn nó chỉ mộtตัวthảก็sẽ được chẳng sẽ đượcใช่แต่สิเป็นตัวthả hay choชื่อสังยติไทยลิจาอีตัวเทจิกีด้วยอีตัวยติไทยลิจาเป็นเทชิจัวตัวจะกินเนาะก็เป็นจะมองนั่นเจอรูเลยแต่เขาเป็นเจนึงเป็นตุขังเขาชิจัวตัวจะจะมากี่ตัวตัวเนาะgiờ là cú bé là thằng này gì cho tàu cơ cú mà là sầu khó thì tụ cá mò nó hay chuột nó bé cho cái lịch cái chay xử lý các cái bà tua sống cò kêu nó ngoài dây cái nào họ mong luôn năng tên nó hay xí chuột lịch chả bé mà đây là thằng nó tất cả ไอ้เจ้ากูจ่อไป
patient một chỉ tàu và Dr. Darren nhà tụ tua đã và nên là public health department tua họ phải lúc rõ nó nhà tiền tụ tua đã nó chữ tua và của còn Dr. Gia còn họ phải làm rồi còn nữa họ cho phải thả xe nó là nửa tuần nữa họ mua đã chỉ cho được khi đó phải đồng thời chỉ Dr. và lên coi giờ phải tụ tung hông coi giờ tụ Dr. phải thả lên nó chỉ lo từ rong gì đâu cũng và có tu gì đâu thế cả cho nên cho chỉ cho tao chỉ là sẽ được tao thế ว่าจะยันเล่นได้เจ็บไปมวยจะรู้ยันนงเนี่ยนะด็อกเตอร์ดิลันเจนิวยอร์กลอมุท่าแต่จะกุมาใช้เอาไปมีจีรอหลุดตอนนี้ก็เนี่ยเป้าแต่ในฮาริจานได้ซึ่งจะถ้ารอหลุดกูยันนงด็อกเตอร์ดิลันยันนงจอแต่ตัวกับมอนอยากได้ชีท่านี้ว่าจะเนี่ยเขามองลุ่มเบลินได้ so Dr. Dylan can you share a little bit about what this virus is and you know why is it called the COVID-19 Yeah. So like any other virus, we usually every year deal with common flu, common cold, and we deal with flu. So this is also a virus. It is a big family of viruses called coronaviruses, and COVID-19 is a specific strand of virus that we're dealing with that's extremely contagious, and that is what this is. It is a virus. There's no medication for it at this point. We don't have a vaccine for it right now because it's a very new virus, and we're still learning a lot about it. Cái tu cam mò và nên nó coronavirus nó như tu cam mò và lòn là chế nên và nên nó mua nên mua khâu thua là từ cái tàu khâu thua là giờ có mua mò đâu số lúc xong đời này chỉ tu cam mò nó lòn là chế nên là lòn thì sĩ nếu họ mua ít luôn bay chở nó chỉ lấy thêm một luôn bay hay thì nên nó và covid có chua có rồi bao thì họ chở này liên tới chỉ tu mò nó tại sao nó tu mò và nên nó chỉ tao mua ít khó chua và giờ là một đời là một khó tao là do mua ít cho chua lại the vaccine là giờ chua Tiv Thaiv cóอยู่Tiv Thaiv tu khen cóอยู่xong một tu mò nó họ tu mò nó chỉ tu mò chỉ chia giờ liên nó họ nó thêm một liên đại sư. Okay, and then Dr. You want to Dr. Valeng, nhớ đi tụ cam món này giờ dù lấy trà dù thiệp bao thì dù mò rồi mò hay có thể dù trà thiệp tí thấy tụ cam món nó có sáu sĩ kỳ rong, là bằng hồi dù chế nên một trò hồi dù tê lúc dây ra một trò sẽ đợi hay sao cái tí thấy tụ cam món nó dù tí thấy lấy trà. Tại sao mà bé lúc chờ mà là mò cho cái chạy là shelter in place đó nè chỉ cần giờ cái khỏi bắt tổ Tiv Thaiv từ các món nào ý nào mà giờ thì các món là các sòng sài thì các món cái sự năng là ý nào mà các chủ nhau từ hồi vaiอยู่chế sao từ trong nào mà khỏi bắt tổ các thế có khoảng nè ở đây chỉ các chủ nhau chỉ là các chủ chạy các kiến thức các chế năng theo giờ thì các sòng sài thì các món thì các sự năng đó nè vì thì từ các món này kỳ tôi dùng gì ít biết mà thầm chỉ cho khăn đó bây giờ các chủ tôn chúa tây nó mới ý à chẳng chẳng hơn chúa tây nó chuyên chúa tây đây sao nhiều đây sao chúa tây sinh bùn nè vì đi chả thế hay đi tụi cá mò là thôi chứ cứ chơi phớt là xua mà tụi cá mò là mình đúng một chỗ trò hơn nửa lúa chế rồi nè thì giờ con chúa nó sinh bùn chỉ trò đó chứ sinh bùn to chỉ trò là chỉ tụi cá nó mò là tới tuổi cái tên chúa tao giàu tao nằm mù con mò là bị xử thì giờ con chúa tây địa rồi con chúa tây lo câu rồi lo trò nè con chúa đây một cha là chịu hú liền cái sĩ cái sinh bùn chỉ con chúa tao chỉ nửa hú thế lúc là câu này cô chỉ lo cho là cái nhiệt tí lúc chỉ gì nó nè họ bao rồi mà tụi con nông các xả lô tí giờ nó có chủ bò nó có chủ ná lúc mẹ sẽ cầm bò còn chữ thêm bò còn dâu nè từ đi cho cô bỏ vào là cô bò đó chỉ là bò còn dâu chỉ bò còn chữ nó chỉ bắt tàu có thêm bắt tàu sẽ được có lông lúc mẹ nó cầm bò mà chủ bò còn dâu thêm bò còn chữ gì thế họ chi nó chỉ có chủ cái tây và cái trong toàn nó là giờ có thả lù thế có nông thế có sản nó là cái cá món là bông là cái trong toàn là tàu theo rồi bông cái trong toàn là mình nhỏ đi tới rồi ở bên là ở bên mình cũng mua thế thì giờ đi là cái chủ tàu mình cái để clean thế sanitize nó cái chủ muốn shower thế mua sanitize là shower cái nữa cho kỳ lửa tủ đó thì có ở tới giờ đó thì bắt tụi có cho mua thì có cho kỳ món nó tệ thế nhớ lại họ lu van lu chế này thả họ chế đó khỏi thể bây giờ này sự này trong mong mình chỉ muốn thành dần dần chế sửa lại nhất là chế sửa lại chỉ tao này nếu lúc vào lúc chế cái sanitation là để cái tu cả sáu kỳ tàu nó nữ do họ từ vì sao lại ta có một doctor có từ thả để thầu năng nó mà chế luôn chếอยู่อยู่sản nó mà có nhiều thiệt này vậy chắc có nhiều thiệt nó mà mấy cái là sẽ chế tiền nhỏ cái là nhỏ chát đầu feed là g feed đầu feed đó chỉ ta lên đó nó là tế bóc ở trong cũng sẽ để cho họ và
lần thứ là phải dùng một khi này cũ là vô có cái là vô có sẽ tới sẽ là vô có ấy giờ cho bóc ở trong li nó cái sanitation cái vô tu li trả đòn tới bắt cái sẽ sắm bùn rồi để này cho doctor này bộ mua ít khoa thì giờ họ sắm bùn từ nữa rong đồ họ sắm bùn từ bao là chỗ giờ sắm bùn gì bộ lần rong lại hay chẳng rồi để này真做的嘛，生物对了到呢，叫生物嘛其他呀，叫生物 antibacterial 咯，了生物就生物说，今年我都有用也是，但是你做的那么全家中的你了还切，跟做呢全做的啊能够 second 呢，即係嗰一樣嘢，而家 long happy birthday 嗰度傾 order 啲嘢能夠 second 啦，那唔啲 easy 都出到啦。cú nói là mấy thiên này nè mà mấy thì con rùa thì mà con rùa bảo lên của chọn gì có thể tê con rùa cả chọn gì nữa nó này là con mới ô li công trung đó cho nên cho chính nhất là chế thế bây giờ nhất sẽ tới chế bây hai lì giả thì tao nhua này giả đấy gì giờ bây hai online của cả lấy tao này cho lên mấy hai à rùa mà rùa bảo có chọn gì tê nữa có chắc không để có chạy nô là có chọn gì tê lại có mà sắm bùn rùa thì mà trốn rùa cả à chọn gì nè giờ con rùa là rùa rong bảo lên tới chỉ thiên rùa tao cá mò Okay. So Dr. Txawj was talking about hygiene and ways to kind of prevent the virus. But can you tell us a little bit more about how is the virus transmitted, and also if someone who has the virus, can they have it again? And also, can you eat food with someone who's infected? Yeah. So the way the viruses are transmitted are usually when you sneeze or when you cough. There's droplets that come out when you sneeze and you cough, or even when you're talking, sometimes some of the spit comes out. And that's how virus is usually transmitted, and that's how this one is transmitted as well. And because of that reason, that is why hygiene is very important. So when you're coughing or sneezing, that's why you need to cover your face when you're doing that. And if you're not coughing and sneezing, try not to touch your face too much otherwise. And wash your hands as often as you can. It's very important. And I'm pretty sure the doctor already told you how long you're supposed to wash your hands for and how you're supposed to wash them, because there's a particular way to do this. Because this virus is so contagious and you can get it from just droplets, so if you were to share your food or you share your drink with somebody, yes, you will be sharing this virus with them. So that's why it's very important that at this time you're not doing that, to try to prevent the spread of this virus. And then also, what was your next question? The question is, can they eat food? You talked about that, yes. But how about can they visit anybody else? Yeah, so because so no sharing food right now. When you're sitting on it, also if somebody is sick, if somebody is coughing or sneezing, it's very important that you don't sit on the same table at this point. You might have to go into separate rooms and eat. And I know that's difficult, especially when you're very close to your family members, but you're doing it to save them from getting this disease right now. So that's very important that you keep that distance. And because the same idea goes with visitations, so it's very important at this point that you don't do any travel unless it's extremely essential. So no traveling and visiting families right now, and not having any visitors overs right now. Whoever is at home, they should just try to, even those people should try to keep social distance. They should try to stay away from each other as much as they can, not share any food or drinks. And like we said, clean the areas that you're sharing all the time. Make sure you sanitize those areas by the end of the day, so nobody is picking up anything from you and you're not sharing it with anybody else. Yeah, okay. Vậy Dr. Dylan này tại vì tụi cá món nó kỳ làm là khó có nồngเลยcó xả và giờ có nhớ và để nó già là một đó nè chỉ giờ thì có nhớ gì chỉ có thể lý trâu là giờ tụi tôi nị xả là giờ nồng trâu tê rau tê mỏ nhớ gì này có chỉ bao chỉ có nó chỉ có thêm một mỏ nó chỉ hay cho khó kỳ nó chỉ là kỳ làm là thầu có nồng là giờ tụi có xả là tụi có tê tê có chuyện rồi có mỗi cho là mù có không mua không chịu tê gì tụi cá món nó thêm cả tụi hậu có là giờ tụi có nó có tê rau có tê mỏ tê này có họ chỉ nên nó ở tê dùng chỉ cho tụi cá món nó thêm cả tụi có chỉ giờ li nó vậy chứ xứ hay thì có rau mỏ là có chọn được cho nên mua mỏ nó nhỏ ok hồi giờ li thế gì đó nó chỉ thầu và có nhỏ ok là có chỉ sao nhỏ gì thế đó có chặt xả lên đó gì nó mù hay sao có yếu tố trong mù hoặc cứ cho ti một cái đây là tại sao lại xứ có sao mù bây giờ thì nóอยู่chúng ấy có nó sự chân chính yếu mù nó chỉ có nhỏ hỗ trợ xứ ở Tiv Thaiv ở nóอยู่ที่อยู่กี่chỉ tao một đầu lịch tụ
กูเลยนะจงเนี่ยสิ่งที่เนี่ยจะพูดมาเที่ยวชัวไปถือถ่ายหลังเตาลีก็จีน่าที่น่าจะกูจะเนี่ยไปเชิญมันจีจะเนี่ยคนสิขวาเดิมมองทีวีเนี่ยกูเนาะเนี่ยทำเขาตื่นได้เคลียร์ตรงนี้เต้นเนี่ยเต้นสีเต้นพงเตยยืหลอกกงดาไปชิถ่ายลุตรงชิถ่ายนะอย่าลุตรงชิถ่ายจังหังอย่าอินบ่ายอย่ามัวไปหนึ่งเต้นเฉยๆลุหนึ่งหลงหมดเลยได้หังอย่าเต้นเนี่ยชิตาหลอกกองชิตาหลงลงกูว่าโชว์ตัวตุนด็อกเตอร์แล้วรู้จะรู้ยมมโนกีหลังจากตัวถ่ายไปมองเราเจ้าเฉยๆจะเป็นจีเนี่ยคนสิขวาเราเนาะไปแต่จีเนี่ยสกัดถ่ายไปหมดแต่การหลับชิถ่ายด้วยวันจีเนี่ยคนสิขวาเตาว่า nhớ rồi cho nên sự kiện này trái mình muốn thấy chùa rong xuyên này sẽ được tỷ chất tiền các lọc còn đôi cho cuốn đó nó của sẽ tăng gia ai tại hôm mong thì về châu năng gầu bé châu point châu nhớ châu bé lúc Fresno San California bé từ mình chỉ nhận được sự khoa ta và thế chia sẻ đến này ban đầu ba sầu là tên đó sau là tên sáu tông thọ nếu mà cái tỷ chủ đã chỉ thế li hú tàu là mình là thả tàu của cho nên thế bé sẽ được các lọc chỉ cho doctor và lăng thọ thiên doctor Dylan Gatu là hai cha khỏi thì oli nè nó có oliอยู่giờ tụi mó trong lịch cái thể bảo thì cái họ mó nó nhớ lên doctor và lên có giờ doctor có họ thả tàu lùm móng rong cho tên tên gì ta chế tàu này bây giờ chẳng pha lịch bây giờ tôm long bây tụi khen lịch non bò mó bò là giờ cú bò ở đâu nó bò là lịch bây thể bảo thì bây tàu tụi mó nó có chẳng hiểu dùng một lịch tụi món nó the novel coronavirus món mà có món mà ý mà có cú tàu á, bao chỉ có một khăn nồng, bây giờ tụi có món ý chế luôn, lâu rồi món tàu luôn, tới rồi yêu chi thì tới rồi có cú chuyên môn giòn gần luôn, tí giờ nó chỉ yêu tôi chẳng pha, tại sao mà bây giờ cứ có món thế lại cho nó chỉ mới cầm bây mới cho cái lạnh nó bán đi rồi nè, giờ có món mình sẽ có chủ nhau tôi tập vào tập chơi nhiều ít khó dùng đùa, vì cha của tôi hay đi vì thế tại sao lúc đấy cho nó mà cho món là yếu bao liền cái chơi món thế lúc làm món nó bây giờ cái chơi một phần nhàn đầu sắp lại thế rồi có món mà mình sẽ có một số tập clinic là có một số tập năm tập emergency room là làm món lo này chỉ thế rồi tụi món này chỉ lo check cái tụi món này chỉ cái kỳ là chỉ có thể lấy kỳ con là thế nào giờ vì này của tây Hà Nội đó thế ở nó có chỉ sao cho cái tụi món một kỳ là tây thế nữa thế giờ vì thế của Hà Nội đó họ giờก็สปอร์ตตัวกูเตะตัวช่วยอีกแล้วป้าตัวกูเราที่จบตัวกูเตะหูกูตัวคือเขามอแต่กูมอล้อเลยยาลิจานะโอ้เจ้ากูเตะป้อขันเดอร์น่ะจะรีบไปถามจะนั้นมีการมอจะรู้เตะ red flag ที่เลี้ยนนะที่เลี้ยนมันก็จุดแต่ตัวก็นอแต่ก็โอชิโตป้าโลโอชินโตป้าโลน่าจะ red flag ที่เลี้ยนนะเอาอย่างก็นอแต่ที่จบก็ฟังชิมันก็หาอย่าโจมโลน่าจะ red flag là tới rồi có mỏ hồ xia có ở chỗ ba này chỉ nói giờ chỉ liệt thế giờ thì có nói thì có đến chỗ xia ta thế bên chỉ du có chỗ ba này chỉ nói thì ta nói chỉ liệt thì có nói chỉ có bị tao thì có chỗ đầu chơi y là chỉ hù rồi cái bom ba rồi có bom ba thì có nắm mask nó cóตัวlà có nắm mask thì bom ba có sao một kilo tê cái tê sao chỉ con à bây giờ vì nên là hù tê hà đi nó nè and then what can you do when you have mild symptoms Dr. Lin, what can you do at home? So let's say you are having some symptoms. You're having a runny nose, you're coughing, you're sneezing, you might be getting a little bit of a sore throat or a fever, and you're concerned. This could be COVID-19 or it could be some other virus. But at this point, it's very important that you're protecting the vulnerable population, the people who can get really, really sick from it. So those are the people that are older than 65 years old. These are the people who have other diseases. They have lung disease, they have heart disease, they have high blood pressure and diabetes, they have kidney disease. So it's very important when you start to feel ill, maybe stay in a room, isolate yourself in a room, isolate yourself from other family members. And it's best if you have a bathroom that you can use, and after you use it, you clean it up. If you have to go to the kitchen and you touch something, the dishes that you use, you should wash them yourself, so somebody else is not touching the virus that you might be potentially spread to them. So that's the most important. Isolating yourself from other family members is what's most important. And if, let's say, you start to feel worse,
I would recommend early on to try to stay hydrated, drink lots of fluids, take Tylenol for fever and pain. But let's say in 3 or 4 days, you're not getting better, you're getting worse, you're having trouble breathing now, or you can't eat or drink because you just can't. You can't keep anything down, you're vomiting, and you're getting weaker and weaker, then it's time to go seek help and go to the hospital. Chị Dr. Dylan này hay thì thầu có mua món mê xứ cái nhớ tàu va tàu chế là tàu xử lý có món cho bà là giờ có bị nồng tên là xứ khỏi trình chính thì có món là nó có nhớ tàu va tàu chế là tàu thì xì có chủ nhớ đó họ có hông ấy có tại mù họ xưa hôm nay là muốn nó món tên là có chủ nhớ cái anh trong hay thì mù mua tên để tu cả rồi trong riêng đó mù họ có olino mà giờ có tí thái cả lượt tu sau mua món xứ đó họ có tưới tàu lại thì chỉ có năm này xài tàu thì tàu có món mê nó họ có mua tụ cá món nó là chỉ tàu mua có những chỉ bao à chỉ là có tí thái chả có họ mua xứ còn này có chỉ chỉnh chính đó họ trả đến nè sao thì vô lại thì cú tao hồ mua cho bà pin nông nó chỉ dù mua tụ món nó lại như chỉ là liên đại lại chủ qua thì có mua chỉ là nếu mua lên nó là chỉ nên chuẩn ban nên tụ kinh xưa thì là của chủ tí thái có sắp bút kỳ đó là tụ thế của chủ ba của tụ kinh chỉ nên khó thì nếu ba yêu tụ kinh là chỉ ý còn nó chua thằng là nó ba có lúc chạy có sắp mò là chỉ là liên đại thì chỉ là thì có để nó chả có để nó lúc chạy khó chỉ có chỗ hậu đê còn tàu ấy còn nó ban đầu có lúc chạy nó có một đê thế có ba có sáu có câu rồi ở giờ tàu tư có bao thì có những nó chỉ tàu đi rồi có cái mỏ hành động rồi có nó rong mỏ là cái đồ tàu lò luôn là có ở bài như nhau này chị thầu nó có thể bao thì giờ liên kết tàu của tàu hữu của tụi cái mỏ của tàu bài không mỏ mà giờ rong đi nọ này Trong đó là của họ làm gì khó nhất là Dr. Linh thì Dr. Dylan nó tụ thả nên tôi bảo lại thì tụi cá mỏ nó trở lên cái thả cho tôi ít tụi cá mỏ kỳ rong hành để bên mong chạy nhớ trong lúc tới chờ từ bây giờ ít trả nền bên mua cái sư phụ theo bên mua cái nên là mua cái sư phụ theo mua khoa là mua tên để tay gì bên mua chuyện này sẽ được sai lo thầu vì lý do nó mà bên nó mỏ nó mà bênยังmới tay rồi tay mỏ thì sẽ được ta là chuyện này ta điểm một đầu hỗ cho là nó xứ thế rồi nó mà thế là nên thế là chuyện này tao nên tao là một số xã là rồiอยู่tên này tu chỉ tu hồiอยู่ครอบครัวhay thì bây giờป้องกันlý do giờ thì tụi cá món là nhon rồi cho con dâu nhớ là bọn ta Dr. Dylan thế Dr. lúc vào lên ngõ tụi ta hay cho khó thì nòng ở cho con dâu sợ là một lo trong lo là một lo được họ tụi chỉ tụi cá món tụi là nhớ được hắn tới là chỉ cũng cho thì giờ đó cho con dâu nhỏ chỉ thở bên nào mò chỉ cũng xả tiền nhưng cho trái địa giờ bây giờ để bây cổ lưng nhau ý khắp khoa bên nào mà cũng ít tay rồi tay mò bây mầm gì bây hắn dâu bây đặc cam đồ mò là nó chỉ cũng xả tiền giờ họ nói vậy tụi nàng từ mò lại tới đầu nửa kỳ tao dùng gì tao sẽ đâu tao bảo tao chế là bây nhỉ tao là một thằng nhỉ khóc khoa hay thì là bây tên này tu chỉ tu này bây buổi chiều nhỏ này tay rồi tay mò là bây giờ lòng đi cha giờ thì tay có xua sẽ đâu cho nhiệt đầu nhiệt trái để đầu tao lo cố là tôi dùng lúa tay chỉ sau một trâu sẽ lần từ lúa hoàn dâu sẽ đây là đầu đi cha nó เพื่อป้องกันนั่นแหละกูสาแต่เขาnói nhânแต่ละครอบครัวnhiệt tao thả nhiệt mùเขาnóiจะกูมาถ่ายลีนอยกูhọ trò rồi liền Dr. Linh thế Dr. Gia nè tụ nè hành gì đầu tiên em Dr. Dylan hành gì đầu tiên yeah thì she one day bây giờ mù nó không được nói chế bắt ta Dr. Và Linh thì thả mình chỉ hay cho có shelter in place nó chỉ quyền nông để nó Dr. Dylan share thì họ cũng bắt chỉ hành gì cho có shelter in place order long the lu ở Fresno. Dr. Can you talk a little bit about the mayor's shelter in place order? What does that mean to the folks in our community? Yeah, so shelter in place basically is an order. Initially, it was just it was released by Fresno City of Fresno, and then later on now in California, all over, that is what the order is since last night. That they said shelter in place for the whole state of California. And what that basically means is they're highly encouraging you to stay home. They're saying stay where you are, don't go outside, and all of these things are being done to try to prevent the spread of this disease. We're still at the beginning of this disease. We're still early, and we don't know where this is going to go. So the idea with shelter in place is anything you can do from home, you should be doing from home. You shouldn't be leaving your home to go shopping at this point. You shouldn't be going out for parties at this time. You shouldn't be having any parties at home right now.
That's very, very important. And shelter in home doesn't just apply to you as a person, it applies to businesses. So big businesses, you're going to see they are shutting down. Essential businesses will be open, but they will be limited because they're still going to try to limit the interaction that people will have so we can keep people away from each other enough to not spread this disease. So you'll see the restaurants are shutting down right now. They're only doing takeaway food. And all of this is just an attempt to prevent this disease spread from getting worse than it already is. Chị chắc chạy và từ mayor là một mua và tại nó thông bài lu Saint California nó là một mua cho là đầu sự đời nó chỉ chắc chạy từ shelter place nó chỉ ít chắc chạy ở cọ nên nó bây cho bây sẽ nên sự đời chạy nhớ họ vào hỗ trợ thì có chỉ sót tới họ bây Olino là họ lấy Olino mà lấy xa cọ Tiv Thaiv cọ tụ Kabmob nó chỉ sót có kỳ tàu trong mùa lễ tụ chỉ Olino nó chỉ nên ít chắc chạy cọ tới thôi cho bây sẽ sự đời nhớ còn là mình chạy là mình nhớ họ vào chơi sắp tới giờ thì có chúng mới giờ đã chỉ chẳng chân vô mù nó chỉ có nhớ vào chơi thế chỉ ta liền nó chỉ đầu tiên nên xíu nó cứ giờ đầu cho la lụa nó giờ thì chú mua tay cho la lụa mua nó hậu tên chẳng chân đó nó chỉ lấy sát chữ có nên nóอยู่ชอบหมูเราอยากจะตลาดเราชอบขี้เด่นๆเราก็เจียนหนึ่งต้นตัวหมูจะนี่เท่าปอหมูจะเกี่ยคือแต่ในใจเราเท่าปอหนึ่งเจอตัวเขาอลินอก็มันหนึ่งเจอตัวหมูตัวเตตลาดเต business เราอยากก็อยู่แต่หมูคนนั้นมาลูกหอบเพี้ยจะเนี่ยแต่ก็ชอบเราหมูชินจีก็หนึ่งชอบชีเนี่ยเราแต่ตรงนั้นตัวอยู่มัวตัวตะกับมันเรากี่ตัวหมูจะเขาน้อยอยากเจ๋งเจริญแต่เราจะใจอัวเราใช้ได้ก็เป็นสิ่งที่ใจรอที่เตลาหลวดเตใจชอบแต่ตรง dĩ đó cái chạy đó thiết kế tiền nâng sinh chi vì đó khó trở lên nên họ auto doctor người thả lò lên doctor vợ lần thêm doctor cho anh gỡ là tên tao đó nên họ YouTube trên Facebook là những tí ăn gấu tụ Kabmob nó nửa kỳ mà giờ kỳ làm tại tí nâng cho tí nâng tụ Kabmob nó nửa chỉ một tí nửa chỉ một tế một tàu nửa chỉ chân gà một khó từ nửa chỉ chơi già một thiên nâng ta sẽ thằng nâng tôi sinh chi tôi sắm bài các tổ tế của tổ tế có ôi là ta hành đấy tôi nhớ dây Charlie Trophy là ý đào đàn đó là cũng nòng của con giờ chạy tàu một sao đó nè giờ thời trong linh nó chỉ ít tụ mò là chỉ nữa kỳ tàu lự tụ vì linh đó khó chạy và shelter in place này lâu thì linh muốn chạy tới cho là chẳng sẽ đợi với họ chạy đồ chế còn nhiều chế sát tôi sinh gì cả tụ Kabmob nó sẽ được buộc hậu một lý trả cho khó ta sẽ nói những khó bí sư nếu là tới chơi xóa tới chơi Italy lại bỏ thì tụ Kabmob nó nên dễ hành rong hành ít là ta đã qua còn doctor và lên trên được bỏ tàu tan đó thì ta khi nó thiếu một trâu nút nó thế này thì phần này plus một trâu số một nó tới chỉ mấy cái nó tới dễ một bộ chơi lại ấy trả tận đây nó này tới chỉ mấy cái nó hành dễ một xí xí chuyện này hai dạng trai mà chọn trai tại sao mấy cái tên nó là chỉ tao mua cho khổng cua cho đơn tân đâu chỉ cho nênวันนึงthứ sáu thì sáu một cua là tao tôi chẳng chỉ tao một cua cũng ra thì tận đây nó giờ mấy cái mua cho khổng cua nó tân đâu là bé một cua tao chua tu là và cho Kabmob nó nè dễ say hành giờ tao là mỗi lần ngàn hồ sơ tông chua là ngàn hồ sơ sử tôi thì tụi Kabmob nó dễ xia nó chỉ trả nên là tên chỉ là từ họ làm trai chỉ qua còn doctor và lên thả cho tụi Kabmob nó thì ta chỉ nó mấy cái tên này mua một chơi là tam tới lo nó chỉ tao bên chưa để họ sẽ khó lo chỉ qua còn doctor kia họ là thả hay cho khó thì giờ bé chỉ chẳng pha là bé chỉ là shit thả cả tao cho cả tụ bé phân chỉ linh chân trái nó chỉ dù tụ chỉ mò là dùng là dù chỉ linh mò đi là thế nó chỉ mấy cái đó thì psychological effect nó chỉ qua còn cái doctor là thảm chứ không được thế doctor vào lên cái này bỏ bao tụ number lên trả thế ok mà tụ Kabmob mà thầu sinh gió mà thế chơi mấy cái đó mà mua đi cổ đồ phá lăng năng tàu tụ Kabmob đó nữa ta chỉ thầu bé là thả nó của cô kia tàu ta su nó tuy nhiên cho cái gì phá thế gì bỏ lăng năng nhau thế chơi mấy cái đó tàu tụ Kabmob nó là hồi lúc là California sẽ chỉ ta nó chỉ ít phá ít bỏ tàu chỉ lăng tàu tụ Kabmob nó tụ Kabmob nó mà nếu mà không mình chỉ tôn trọng vì thế ý là kỳ tàu trong này ta bị thản đó nữa chỉ Kabmob là bị chữ đâu tụ cá để flu nó này là tàu có thuần nó nữa giờ thì cái ý lăng mò cái tàu flu nó này cái chu kỳ tàu ý lăng sao họ tụ Kabmob the novel coronavirus mà cái ý lăng sao mà có một kỳ tàu bé lăng nữa chỉ cái nó cho là sao ý lăng kỳ tàu bé lăng cái bé lăng này kỳ tàu bé lăng gì còn do tôi là ý tôi một đôi chuột nữa chuột tôi một đôi năng của cha trên tới kỳ tàu rong tôi giờ đi vì nó hay ta lại đôi biết cái chuyện rồi thì nhớ tiểu vào hỗ trợ chẳng pha họ thì tụ Kabmob mà nếu cứ giờ ít họ thì
ถก็ตัวกัมมอนมันยิ่งไม่จะชนชายเขาแต่ก็จะปีเราตัวฟลูจะก็เข้าใจในช่วงนี้จานนะฟลูนั่นมาจะแต่มวยพลังนังมอนั่นมาแต่จอแต่มวยตัวแต่ยามอยมุชิตอแต่ยามอยแต่ชิจงสินะพอตัวกัมมอ the novel coronavirus นั่นมาจะแต่กัมมอพลังนังมอมาแต่จอมอสันนังกอลปีจุลังนี่ยามอแต่นี่ยชิจงนะจะยาวีนะก็จะรับปีตัวฟลูนะลังนะ novel coronavirus นั่นมาจะนังกอลปีจุลังเดียแต่ยาวีนี่นะนี่แต่เป็นจิตสนใจเนี่ยช่วยจะเนี่ยจะสิสังตัวเนี่ยแต่ว่าจะเช็คเนี่ยช่วยเป้าเป้ช่วยโอเคจังฟ้านะ Dr. Darren ที่ Dr. ว่าเล่งให้จะถอดตัวหนึ่งหม้อไอ้เป็นเจ้าหมอหงหมอแล้ว isolate นี่จะ policy isolation เดินหรือยามูลิจะตัวลิจะหลักฐานกับจะเนี่ยจีสันใจตัวเขาเดียอีขอเชิญใจจะเชิญจิตต่อเชิญเดียเจ้าหมูเกอแต่ที่เตี้ยมันเนี่ยเชื่อเกออย่าเจ้าหมูแจงก่อนเนี่ยซอชิกิซึไอ้ก็จะตัวMe was talking about the process and procedure at the hospital once somebody is in isolation, what that looks like. Many people felt that that could feel like they're in prison. Can you talk a little bit more about what that process and what that is like? Yeah. So, we are using the term isolation, and it does seem very scary when I tell you to isolate yourself in a room. We'll talk a little bit about what happens before you go to the hospital. So when I'm recommending for you to self-isolate if you're feeling ill, what I mean is, yes, you're going to stay in your room, but that doesn't mean you can't talk to people. You can still talk to people. You just have to keep your distance. You just have to make sure that you're not coughing on people. You're not sneezing on people. You're not touching them. And you're just wiping things, surfaces that you're all using at the same time. You still have Skype. You still have phone. You still have text messages. It might seem like a lot to ask at this point, but if we can do this, however long it takes, if we can do this now, we might be able to get together sooner than later. But if we don't do this right now, we're going to be in this for a long time. So that's why it seems scary, but it's important. Once you get into the hospital and let's say you do have novel coronavirus, COVID-19, yes, you will be in an isolation, and the reason being is because the people who are taking care of you are healthcare providers. They're going to be taking care of you when you're ill, and they're going to be taking care of other people who are coming in who might not have this virus yet. So they have to be very careful that they don't take it from you and give it to somebody else. So that seems like a scary thing, but that's something important that we need to do right now. Will you have visitors when you're in the hospital? Right now, we're limiting visitors as much as we can. And the reason being is the same thing. It's keeping you safe, and it's keeping people around you safe. Even though all of this sounds very scary, all of it is meant to be done to protect you and your loved ones at this point. Chỉ cho cái là thà hay cho yêu muốn nhớ yêu tụ kinh là mình nhớ khó chọn trái cơ để xí cái này nhớ cái trong cái thọ one day yêu một tí chế common là chế đặc biệt là hay tiền này nó yêu muốn nhớ yêu không là mình chạy chỉ tao hay tiền yêu chỉ đó tao lên thì thả liền ạ yêu cũng một số học cái xí số đông xí Skype lúc nào đặt tới phong tế yêu thả là tại lần đó tao tin nên thả họ chỉ chính yêu chủ yếu yêu chính pháp tu yêu từ kinh thì thay từ kinh cóอยู่สักกี่ตัวหรือจะซื้อขอนอยขอกันในเป้าแต่ชียาเดียถอนในหม้อเกี่ยเลยในหมู่เกี่ยติดใจขม้อเลยหน่อยเลยเป้าแต่ในหมู่ตัวก้าหม้อเลยน่าจะเลยมันในหมู่ย่อในตัวเข่งขอนอนะมันนี้ขอจงแล้วขอจะคือขม้อเราตูเราป้าในนอมาเลยย่อจะย่อหมู่ป้าหรือจะชิตหม้อเทียchỉ là lý lại thì ở trong mỗi công trò có ai không ấy lấy lò tu có chỉ lấy chuẩn na khơi nhờ cái rong ấy thầu à lấy tu có ta lấy một tu để tu là lấy mới cho khơi nhờ nó lấy chỉ lấy chỉ là kỳ tao lấy tu chỉ uo li no chỉ tao nên sai tiền chơi lấy mỗi dục cái lú nó thì chỉ giờ này họ tị thái này thế tị thái cho nên nhớ gì này họ sống một tu cá món đó sự còn này họ chỉ chỉnh chỉnh chỉ tại vì nó tị chơi cá món này chỉ nếu chủ yếu thì này tôi hiểu nên là tao thì chỉ lấy cho chữ cho nên họ sao tôi chỉ trong thế sao tôi nên tao họ nói giờ họ tị thái co thế tị thái cho nênวันnó có yêu kỳ tàu cả sau một cái món nó chỉ họ nói họ còn nếp bóc. Bây giờ làm gì này họ chỉ khóa cho nên chỉ sẽ được xong họ từ bây giờ này họ chỉ khóa tất cả lọ cũng cho nên tất cả làm gì doctor kia thì auto doctor và lần thế doctor đều là của còn là thải cho họ thì vô lên trả sẽ được thế chỉ đầu lúc xem mẹ thế chỉ bông xia cho cái bông xia cho cái chân cho cái trái cho cái sơ vô một chỗ này một chỗ lựa giả thế này hai dạng mò cha chỉ bây giờ là thả còn có nên đầu lúc xia lòi có nên khó nên thì là chưa tới nên tụ khinh đó tụ cá món nó mù cận thâu trong tụ nó lại to bên chỉ là hoạt dịch hoạt tàu hoạt trong tàu
ít trong này chỉ cái này cha bây giờ mà thế chùa rong xe theoวันนี้sẽ là choวันนี้tàu mò luôn chơi luôn nhung môn nông gì ta cha đó lo cho chỉ cho là thì là con doctor cũ doctor Gia doctor Dylan doctor Vạn Linh và thế chỉ sẽ tạm mà bây giờ thà để lúc chẳng chưa sang sao lúc nào sẽ cái lòng đó tụi các mò kiến gần chỉ mua nông gì lo cho nên là giống mua mê chỉ thợ ba là giống chỉ này khởi tàu tây giả cho một ba luôn nâng qua có doctor Gia bây giờ là thả bây lo hay sẽ kết sẽ đặt sẽ rõ cho sẽ đợi hay sẽ lúc chạy thâu mua cái nhiều xem sắp lời li nó bây tôi thả li nó mà bây tôi chỉ bảo can thì là lúc tôi cho là thả các sợi này thì lúc rõ tan thâu tí xí vì đó khó này là những bảo hộ thì vì nó đau ya qua cho bây mình chỉ doctor Gia vậy từ psychology ya một trong doctor một trong sát sẽ cái xa một trong lúc lư qua còn doctor Gia là thả bây lo trên doctor Dylan doctor Vạn Linh cái là họ là mua bây lo lúc sẽ đặt sẽ rõ cho nên bây giờ cha bây giờ là sĩ tuổi tệ của tụi cho là thầu tụi cá mò nó có bây giờ nó có nhau rồng bây giờ chỉ được trân kia ta ôi trời ơiวันนี้หายพตาไปยังหายโดนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยช้อนชัยเลยซะจริงแต่เขาไปวันที่หนึ่งย่อเนาะไปจะเกษาเลยอย่าไปจะเกชัยจะเกจริงเนาะเนี่ยกูว่าตอนเราไปมวยตัวมอเทียเย่เท่าว่าไปมวยตัวมอว่าหลอดจะต้องจะไปตรงนี้เนาะไปเอาตัวจริงตัวชัยเลยนะเจไปยังมวยมอคนเดียวเลยเลยอย่าต่อไปมวยตัวมอเด้อเนี่ยว่าเราไปรู้เจโก้ไปรู้เจจุดมอจอเจไปให้ยามอหล่อเฮงจะขอไปตัวไฮนอนะเจก็จะเกษาก็จะเกชัยก็จะเกจริงไปจิสาก็มัวไปสาก็เป้าไปสาก็เจก็เป้าอุลิจ่าป้าก็ตุกเข่งที่จะในยออินจินก็ยังเล่นได้ก็ที่ยอตุยิงขอที่เหลือสู้ยิงตุกามอนอตุกามอนอchỉ có ít linh sư thì sẽ bé sẽ đời lúa dây lúa giọt thông tới trời nọ gió sẽ đời là một hậu lũ ok mà bé thì riêng tàuตุกามอนอgiờ giờ li thầu có xã hay thì có mua gió lại khó nó nửa sáu tàu có cho trả cho lúa hay thì cho sell rồi giờ có lúa chị nó còn mua gió tàu sốตุกามอนอlại chỉ giờ li có chỉ ba có chính trên có tụ king nó chỉ thầu có nó chỉ cá có nó chỉ rong lại có tới chỉ nhà cá tụ có tụ king có tới chỉ nhà cá là một vài cho li tụ cứ và lên thả cho lần rồi tệ là cho sọ nó chỉ có chơi con trai chỉ có chỉ nhà cá tên nó chỉ ô nó có chỉ là có một món tua thế bây giờ tới chỉ có món mềm xứ con trai chỉ có chỉ món lo tua chỉ tua có chính chỉ cho nó có有一顿nhiều xuyên cho nó có cho cái này nó một tụi món là chỉ giờ trong đi nó bây giờ tôi thả nó này cho nó ở chỉ hay thì giờ đi tận đây nó lên từ mua cái nhiều xe là nên mua cái chơi đó chỉ là bây tôi của nó lúc còn học nó chỉ có xa đó này cả nên hụt tôi đó thì bây lúc còn học bây tôi sẽ tông tí à RGG gì bây cho chi cái này tôi sẽ lo bây mua cho tôi chân thành chơi nhau tí ở giờ ba tới tận này cho lù giờ bây chụp bao tới tận này cho lù ta xin đó là bây giờ thì tôi đi cho cứ commercial doctor và lên lại tôi một tới đó này cái chính đó này chỉ bây hay chỉ là hay sư thì chỉ bây hay có một chính sau là một hệ nên gì cho con nó cú sa nó này cho nó chỉ nhớ tao vào tao chơi tôi sẽ lo tôi sẽ tập khởi bây giờ đó ok nhưng chủ yếu tôi cảm ơn nó sư. So just to end this, just last few words that I can say is basically, I know it's a scary time. It's very stressful. There's somebody saying something about coronavirus 24/7. And if it gets too much, turn off the TV. Stop listening to the news for a bit. Take your time for yourself. Read a book that you haven't read for a while. Watch a TV show that you want to catch up on. Do something that's relaxing for you. And then do your part to stop the spread of the disease. So do the things that we talked about. Try not to go visit, don't go to a big party. Don't have a big party. And if you're feeling ill, try to protect yourself and keep yourself isolated while you're protecting everybody else. And once you do your part, I think we're going to be able to get through this. But we're going to need everybody's help in it. We can't do it alone, and you can't do it alone. So we got to do this together. Chỉ là mong nhớ tập vào tập chế nên chúng mình nên yêu sợ nông nghiệp nào làm nông bếp thật sao từ nào coronavirus thế từ rồi bếp của hai tôi khang ở đây ít này cho của họ chạy tới của bông xe nào là chỉ dẫn chạy chỉ bông xe ô xe là tại sao lúc khi họ bếp chế là mong xe đời bếp chủ sĩ công tệ cả tôi cam món nào trong 1 kg bếp chế năng mong cho kg tây kg chờ bếp tôi mua cho cứ cam món nhớ là nó ba này giờ tới đây mua đấy chỉ này chỉ bao này sản nụ nó là
bây giờ nó ba này này nên chỉ chân trái nè cái cú pha mình chỉ luôn nó nên rồi thủ cần nói cú chỉ hay mình chỉ luôn nó sẽ nên chọn lần đầu nữa nhân rồi cho nên cái tên cha cho bây giờ mà thế chùa rong xia nên thì chơi thì nhiều là cộng đào trâu cú ấy cú cho tàu doctor vạn linh tho doctor thiên ta tuần doctor ghé xong tuần đó cú bây giờ change cho chế lù kia hay cho tụ cá mò thì hay cho dù cho tròn đó tụ cá mò coronavirus ta chỉ nói cho bây giờ và thế chia sẻ mà nóอยู่ở trong này sẽ được mua ra chắc cú thì ở trong này sẽ được chia sẻ chắc cú anh chắc chắn trong tụ cá mò này vậy tụ bây lúc họ mua chỉ bỏ sẽ tới tuổi chỉ tao ta chỉ bây tao làm lòng đi cho doctor lỡ tê hoặc lỡ mua con sống bỏ thế là cho lỡ tao cỡ tao cho tụ cá mò nó lỡ lỡ mua khi là cha bây giờ sau mù đó lỡ chỉ tuổi tê mù ba lần đó cả bây giờ nó xong mà nên muốn giờ thì ít thun trậu sư giờ thì ít thun trậu bóng trậu họ đây lỡ nó mà tới rộng dễ của nó dùng gì ta sẽ thảo tan ra ít số nên trậu bóng trậu họ lỡ giờ chỉ chơi lỡ đây là giờ chủ yếu lỡ xí tuổi tệ trậu họ bà đây là xưa lỡ ít bắt thằng lo lỡ gì lúc đây cho trong lại chỉ tao mấy rồi y nhận đầu tư y nhận nô tư y nhận chỉ từ là những là sao tiền đồ thật ra tiền đồ là sẽ là từ bốn lần đặc anh dễ ta cho là cho số á trong để trong hai chùa trong đi cũ thế dưới giờ nó giờ thế dưới giờ cũng bỏ thế chia sẻ tiền nó cho tôi cho doctor tôi GP tôi là phải thà còn chùa tao phải lúc đã rồi chùa tao phải cho sửa cả phải một đám một sửa lo chắc cả khu tuần gì còn này thế phải sẽ là thế li tao cho nó ấy chẳng ta sẽ là phải chôm gì sẽ hở cũng mà còn là tất cả một nụ tôi phải tôi doctor nó hay cho họ căn cứ lia thì tu coronavirus nó mà nửa cú chia thế tu cá máu và tụi nàng để tụi cho trong xử lý căn cứ mua đi tụi cá máu thảo giờ tụi Spanish một trâu li và nửa chúa li ít tụi ở tụi đời sớm mai bắt thảo ấy từ nửa tụi cá máu là từ tụi nàng tụi sẽ ta bây giờ tụi phá tụi tiền nó này họ bắt tàu cho information nó bắt share tàu li trả cho nên gì cả lấy bảo thì tiền nó trong li mong hài và luôn tụi chỉ nói ý vượt đua thế này vậy cái sự đó chỉ sát tàu thì nữa là bên nhau tài lý này vậy anh nhớ lịch Spanish virus là cái virus này là cho cold cho flu virus này là cái chỉ được từ là ý vượt đua sự kiện được từ hậu thì này bao lý giải nó không có share mình chỉ cho là share tụi cá mò mà là hùa novel coronavirus nó bị đầu tiên tụi cá mò chỉ chia được bây giờ tụi cá mò mà cho đi cho phơi hay mà tới rồi lo được tụi bỏ đây tới lo nữa thì tới rồi nhớ số tết thì lúc rồi hùa han nó trên mua giờ ta là tới rồi lỡ cô yếu chia tổ nó chỉ tới rồi thì tụi cá mò nó kỳ nữa cho chia nó là năng tới là kỳ là rồi tụi cá mò nó kỳ tới là kỳ thông đi tới nó tới rồi mù linh đó nè hỏi cái việc cho lúc hay có qua coronavirus mà ní mua tới ní mua bao họ human coronavirus cho nó cho cái mò gì cái tổ cái thuần này tới rồi năng của percent đó cái mò nó gì coronavirus ta chỉ từ coronavirus mà là tới hoàn novel coronavirus cái này tụi chia bị chỉ tao cứ kỳ nào đó là tụi nó chỉ tao cứ kỳ bị đó nè bị chỉ tao cứ mua từ coronavirus tao bị lúc nào đó tuy giờ vì là bị chỉ mua cho chua xả là cho vaccine là Tiv Thaiv bị lúc là chỉ bị chỉ mua ít lúc chua đó có nói cái bác họ tụi có dùng nhiều vì linh đó nhà cô sản gì mình chỉ đã học ta cô hay cho con đời là chơi rất là nhiều tụ kinh này cô sai đó này cháu nữa mà gì hay thì lúc xưa nói lúc xưa và này chạy là chạy ta giờ này lên từ chạy bông pli lại là hụt pli ta giờ lên từ hắn chạy khi lúa cả sau này chọn chú cho pli cho cái sao cả các mình rất là lúc xưa nói giờ lúc xưa và giờ lên nó cũng đã có hay là phí dành là phí đây giờ và bên Hmong suy chỉ bên và là một chơi rõ nếu nó là bé uo li đó họ nó uo là của hai đặc là một chơiอยู่ก็อยู่รู้เชื่อแต่เขาก็อยู่ดักกันยังอยู่ตัวเข่งให้ที่จะตัวมอจงnó là béยังไม่ยังซื้อยังจงลีnó củaที่เราก็ไปจงมงยังหาที่ตัดสินnóให้จะเขาเกยใจnên làที่สามไทม์ลงโดนหน่อยรู้เขาจงไอ้หาได้ที่ก็จะปูหรือตัวนึงตัวมูช่วยรอช่วยอยู่là uo liนะเขาnóยังรู้เชื่อเขาnóไปยังเราหมดที่ไทยก็tụi cá mò nó chỉ cho kỳ tàu xưa. Dr. Jones, for last question, for it's necessary to say if somebody, let's say, if I get the virus, what is the chances of survival or the rates of that? Can you elaborate a little bit? I think we haven't talked about that. Yeah.
So the data is very limited so far. What we have some data from China at this time. We have some data from Italy, and then we have very minimal data from U.S. From the last couple of months that we have. At this point, we've seen that virus affects pretty much all age groups. More so starting at about 20 plus. Less than 20 is pretty rare. So 20 plus or so, we're seeing more cases. And as you get older and older, the higher risk population is, we're seeing 80 plus actually are the people who are getting the sickest and are getting admitted into the intensive care unit. And then people between 65 and 80, they're getting sick, and some of them are also getting admitted to ICU. So that's why we're so careful about the population above 65 or so, because those are the people we need to protect right now. That's one of the things between this virus and other viruses. You know, when we have had like SARS virus before, or we have had MERS virus before, those people got so sick that they couldn't leave their house, so they couldn't spread it everywhere. They couldn't spread it as much as this virus is going. The thing about this virus is most of the people don't get too sick. They're going to have a little bit of a common cold. It's going to look like a common cold. They're going to do okay. But if they don't take precautions, they're going to give it to somebody who can potentially get really sick and get admitted into the hospital. I would love to give you a number as to what the mortality is in people. We have seen that it's up to 2 to 3% mortality, which is pretty high for a virus. But where numbers are still new and we're still looking at data. So I can't give you exact number, but that is what we have seen so far, about 2 to 3% mortality rate. Chị Dr. Dylan Tham mình chỉ hạt cho thì cho anh nói tới khi cho tụ các món nó thì cho nên món nó là họ mua trong đi chả nó bé tàu chân đông tới lần này xua thì Italy là một chỉ lấy những bỏ tàu thì các món nó phình tàu là một trâu đó cho nó nên ổn nên gọi không cho sau thì chỉ sinh trai cho món tàu trai cho nên là lâu thì nó nói nhung cho chỉ cho sáu chỉ cho và mua phình là trong tụi món là thêm món nhà lo trai cho nó riêng đó muốn này chỉ tụi các món là cũng chỉ dùng đi cho các món SARS là MERS và dùng ý là cho các món và nó ở trong nên tôi chỉ trong rồi nó tụi các món corona nó sẽ auto nó đó khó thầu cho nên món tụi món mà lấy chỉ món nhà chỉ lấy trong một kỳ tao đó lấy tụ họ auto món vấn đề và cụ hành đó là chỉ lấy món nhà chỉ lấy nhau hỗ trợ chỉ nên theo kỳ chỉ tao đó lấy tụ giờ còn nó dễ khó chơi mình chỉ giờ hay cho thì tụi món nó nên họ phình percent or làm một cho tao nên cho xem bảo lý giá nó chỉ tại nó lấy cho phép bỏ tao để lý ó mà đâu bé phèn bùa or cho tới tụi nên cho xem đâu lại chỉ còn nó cho gamma virus chỉ như xem cần gọi đi lại thì chỉ lấy cứ chỉ bảo chứng hay thì giờ món này món gì tôi cho tụi lấy or nó làm một sai nên họ tao ta sẽ nên là tụi món nó nên dùng giá chỉ tao bảo mình thì chỉ còn nó còn là bảo tại sao rong xe ở chỗ Dr. Valen, Dr. Jonathan, Dr. Gieo, chỗ này sẽ là tôi cùng Dr. Cú và thế chỉ xe để cho nên chỉ sẽ là lấy rong xe ở chỗ này sẽ là món này lúc chơi lúc nhung món này họ cái chân chơi tôi bảo rồi thế này thế chỉ có sẽ là tao bảo thì thấy lúc chơi lúc gì thế lúc chơi lúc giọt tao tao chơi ý trong là chỉ cái thế này cha rong xe này sẽ thì là cùng Dr. Cú để nó giờ hay mong luôn năng sẽ cái lòng hay tại Hmong TV Network bây giờ phần trâu đợi bây giờ Fresno San California tôi chẳng tới Jamaica và thế chia sẻ để bên mong nhà thông can đủ sẽ đợi tông lòng lợi giờ tao cho một khởi chùa cạo trên đường ra nhà rồng giờ một liệt chia này thế cú bên mà li tất cả là sinh chỉ đùa trò lự lũ Libya lự lũ chơi lũ nhung tận đến năm cú chơi trò đó trò nó gọi là sẽ đợi tôn ra cú bên thản gì ôn tôi dùng một cà phê cho cái sĩ tao là tí thấy tụ cá món nó dùng một khó rồi tụ là cá trồng này trồng cú cà phê là nhà rồng bên mà là sinh chỉ đùa trò lự lũ Libya và trồng tao sinh chỉ đùa